Bà ơi, chúng tôi vào ra ăn sáng ạ. Vâng. Bà nghỉ tay vào ra ăn sáng ạ. Vâng. Vâng, thưa bà. Thế bà ngồi đây. Bà ơi, cho mấy bà dùng bữa sáng. Vâng. Bà dùng đi. Ừ. Miu, đây. Ăn sáng đi Miu. Đây, về đây. Ngon không Miu? Đây bà ăn sáng nhé bà. Vâng. Có ngon không bà? Vâng. Vâng. Bà ăn nhiều rồi nhá. Vâng. Sáng ra chỉ ăn nhẹ như này nó rất tốt cho sức khỏe bà. Vâng. Bà ơi, cháu đã suy nghĩ nhiều rồi. Chuyện con gái thất lạc của bà ấy ạ. Cháu muốn giúp bà. Cháu ạ, bao nhiêu năm rồi bà cũng không hiểu nhớ. Bà sợ làm phiền cháu thôi. Bà đừng nói vậy. Bà ở với cháu là cháu vui rồi. Việc tìm người thất lạc lâu như vậy ấy, chắc chắn sẽ mất nhiều thời gian. Nhưng cháu sẽ không bao giờ bỏ cuộc đâu bà. Nếu không tìm được thì làm sao hả cháu? Nếu như kết quả có ra sao ấy thì chúng ta cũng biết là chúng ta đã cố gắng hết sức rồi bà. Bà chỉ cần ở lại với nông trại của cháu là bà giữ gìn sức khỏe và sống thật vui. Còn mọi việc cứ để cháu no bà. Nghe cháu nói thì bà yên tâm rồi. Thì bà sợ làm phiền cháu, cuộc sống của cháu. Không có gì đâu bà. Bà không phải lo nghĩ gì nhiều. Bà cứ yên tâm ở đây sống với cháu. Vậy thì bà tin tưởng cháu. Bà cảm ơn cháu rất nhiều. Không có gì đâu bà. Bà cứ tin tưởng cháu. Chúng ta cùng chờ, cùng tìm rồi sẽ có hy vọng thôi bà. Vâng, bà dùng đi bà. Bà ăn nhiều vào nhá. Bà cố gắng ăn hết cái đấy nhá. Ăn nhiều có sức khỏe bà. Đây là rất tốt cho sức khỏe luôn ạ. Cái đấy ở với cháu thì bà cứ tự nhiên thoải mái. Khi nào bà muốn ăn cái gì ngon ấy thì bà bảo cháu để cháu làm cho bà ăn. Là mình thấy yên tâm hơn rồi. Người già chỉ cần một chỗ ấm áp, không phải lo nghĩ. Mình đã hứa tìm con gái giúp bà. Nhưng trước hết mình phải cho bà cảm giác được trôi chảy.
mình sẽ xây một căn nhà nhỏ ở sát vườn, cũng như là lời hứa dành cho bà, để cho bà yên tâm khi ở với mình.
Đây uống nước nè. À vâng ạ. Ở ngồi đây bà. Vâng bà để xuống nước bà. Bà ơi, cháu mời bà uống nước này bà. Bà uống rồi, cháu uống đi. À, Ừ, vâng. Vâng ạ. Vâng, thì cháu mời bà uống nước nhá. Vâng.
cháu đang làm cái gì? À, cháu đang làm cái công trình nho nhỏ đấy bà ạ. Vâng, Thế bà đã đói chưa bà? đây thấy đói rồi. À thế ạ. Thế thì bà vào trong nhà nghỉ đi để cháu bà đợi cháu một chút. Để cháu Vâng, làm một lúc nữa là cháu xong thì cháu nấu cơm cho bà ăn bà nhá. vâng, Vâng. Vâng, thế bà vào trong nhà đi nghỉ đi bà nhá. vâng, Vâng. Thế bà đợi cháu một xíu nữa thôi ạ. Cháu vâng. vào cháu nấu cơm cho bà ăn. Ừ. Bà đi cẩn thận nhá bà nhá. Ừ.
À bà, ôi cháu bảo bà đợi cháu để cháu nấu cơm cho bà ăn mà bà lại nấu cơm cho cháu ạ? Vâng. Vâng. Thế đây bà để cháu cầm nhé. Này. Đấy bà đi ra đây đi. Ừ. Bà ngồi đi. Ôi bà nấu cơm thì ngon thế. Vâng. Cháu ngại quá lại để bà nấu cơm cho cháu ăn như thế này bà. Không ngại đâu cháu. Vâng. Ôi bà có lấy cả cơm cho Miu ạ? Ừ. Vâng, để cháu lấy cho Miu ăn. Miu. Miu ơi, Miu. Cơm đi. Ăn cơm cháu. Vâng ạ, bán cơm đi bà. Cháu với bà nhé bà. Vâng. Ừ. Bà làm cơm ngon quá bà. Vâng. Bà thật là khéo tay đấy bà. Như hôm nay được bà rang cơm cho ăn ngon lắm ấy nhỉ.
Bà xem nó ăn hết cả một đĩa luôn kìa. Có gì? Vâng. Miu thì lúc nào cũng ăn rất là ngon bạn. Bà ơi, bà rang cơm ngon lắm bà. Cháu cũng khá là lâu rồi cháu không ăn cơm rang rồi bà. Ngon. Vâng. Ngon thì ăn nhiều thì Vâng. lâu bà rồi rang cơm cho cháu ăn. Vâng. Cháu cảm ơn bà nhiều nhá bà nhá. Vâng. Biết bà làm ngon con cháu vừa ý mùng con. Rất là hợp khẩu vị của cháu đấy bà. Vâng. Cháu vừa ăn. Vâng. Bà cũng ăn thật nhiều vào nhá. Vâng. Hôm nay cháu thật là may mắn là khi cháu có một đầu bếp riêng như bà nấu cơm cho cháu ăn đấy bà. Vâng. Bà rang cơm rất là ngon. Rang cơm ngon rồi sau này bà nấu cho cháu ăn. Bà nhớ bà nhá. Vâng. Vâng. Bà nhớ rồi. Vâng. Cháu thích ăn thì bà nấu cho. Vâng ạ. Cháu rất thích món cơm rang hôm nay bà nấu đấy. Ừ. Vâng. Bà có bí quyết gì đấy mà cháu ăn cơm rang bà rang rất là ngon miệng bà. Vâng, ăn thì ăn. Vâng. Cũng ngon. Hôm nào bà phải truyền cho cháu cái bí quyết này nhá bà nhá. Vâng. Vâng. Ăn đi cháu. Vâng. Bà rang cơm ngon lắm bà. Ngon thì ăn đi. Đấy không ngon cháu không chịu ăn thôi. Vâng. Cháu sẽ ăn hết đĩa cơm rang này của bà. Vâng. Bởi vì bà rang rất là ngon.